Thưa các anh chị, chắc là các anh chị và các bạn đều biết là hiện nay đang diễn ra Đại hội Giới Trẻ Thế Giới ở Rio de Janeiro, là thành phố lớn thứ hai của nước Brazil. Và chúng ta được Đức Giáo Hoàng mời gọi cầu nguyện cho Đại hội Giới Trẻ. Mặc dù mình không có đi được, nhưng mà mình tham dự bằng lời cầu nguyện, nhất là cầu nguyện cho các bạn trẻ, những con người đóng vai trò quan trọng không những cho tương lai mà ngay trong đời sống hiện tại của Hội Thánh. Cho nên chúng ta dừng cái giờ học này để cầu nguyện cho Đại hội Giới Trẻ Thế Giới. Tôi không biết làm sao, nhưng mà theo dõi sơ sơ thì thấy các bạn họ đón tiếp Đức Giáo Hoàng nồng hậu lắm. Rồi nó có một sự cố là không biết ông tài xế, ông lái xe từ phi trường về, mà ông ấy lại rẽ lộn đường hay sao đó. Thế là dân chúng người ta kéo nhau ra, người ta bao vây cái xe của Đức Giáo Hoàng. Ai cũng muốn chạm đến cái xe đó hết. Giải vây mãi mới xong. Người Công giáo ở châu Mỹ Latin, tôi có cảm giác là họ rất gần với người Công giáo Việt Nam của chúng ta, tình cảm quý mến đối với Hội Thánh, với các đấng bậc ở trong Hội Thánh, nhất là với Đức Thánh Cha. Rồi thêm chi tiết nữa thì thấy nói là mưa nhiều lắm, đến nỗi người ta đang sợ là cái Campus Fidei, tức là cái sân đức tin mà sẽ dành cho ngày canh thức cầu nguyện và thánh lễ bế mạc đó, nó ngập nước. Bởi vì có nhiều cái lều của các bạn trẻ thì là cứ lo tát nước ra không à. Mà ở đó mấy ngày như thế thì chắc cũng vất vả lắm. Nhất nữa là lại đang mùa lạnh, chứ không phải là nóng như Việt Nam mình đâu. Việt Nam mình thì có lẽ xa quá cho nên phái đoàn của mình ít người, hình như có 2 giám mục. Rồi có được 10 linh mục không? Hay là nhiều hơn? Rồi các bạn trẻ hình như cũng không nhiều, giỏi lắm là 20 người. Thế Đức Giáo Hoàng Francisco của chúng ta thì Ngài có lòng kính mến Đức Mẹ đặc biệt lắm. Cho nên trước khi Ngài lên đường đi Brazil đó thì Ngài đã âm thầm đi ra đền thờ Đức Bà Cả ở Roma. Ở đó đặt cái tượng của Đức Mẹ mà người ta chọn làm bổn mạng của thành Roma, Salus Populi Romani. Rồi Ngài đến đó để dâng hoa cho Đức Mẹ, cầu xin Đức Mẹ chúc lành cho Đại hội Giới Trẻ. Rồi khi Ngài tới Brazil đó, thì trong chương trình của Ngài là Ngài thêm vào một điều, đó là đến viếng đền thánh Đức Mẹ ở Brazil. Cũng giống như ở Việt Nam chúng ta là đi ra La Vang, có đền thánh Đức Mẹ La Vang ở đó. Ngài có lòng kính mến Đức Mẹ đặc biệt. Chúng ta cũng được kêu gọi để cầu nguyện với Đức Mẹ, xin Đức Mẹ chúc lành cho Đại hội Giới Trẻ này. Tôi có nhận được 2 cái thư thắc mắc giáo lý đây, cho tôi khất đến tuần sau, bởi vì chưa coi nội dung ra làm sao, và cũng không có đủ thời giờ. Bây giờ chúng ta vào đề tài của ngày hôm nay. Tôi xin các anh chị theo dõi câu mở đầu mà tôi viết cho các anh chị. Bởi vì câu mở đầu này là có ý tổng kết lại. Tôi xin kính chào quý anh chị. Cứ mỗi lần thấy tôi thì là chắc quý anh chị biết rồi, là lấp vào chỗ trống thôi, là cú bồ, là cascader đó. Mà các anh chị lâu mới gặp tôi thì có nghĩa là Đức Cha đã hết sức cố gắng để không vắng mặt và vẫn phải tiếp tục gặp gỡ anh chị hàng tuần. Trong một năm thì cái thời gian mà công việc của Đức Cha cao điểm nhất là tháng 6, tháng 7 và tháng 8 và mùa hè đó.
thì Đức Cha lại là bận rộn nhất. Nhưng mà trong những tháng qua thì Đức Cha luôn luôn thu xếp để có thể đến với lớp vào mỗi chiều thứ năm. Thì tôi nghĩ là Ngài cũng dành một mối quan tâm rất lớn cho lớp học này. Nhưng mà quý ông bà anh chị em an tâm là bởi vì tôi không có nói cái gì ngoài ý Đức Cha muốn nói. Nghĩa là tôi dạy mà không có phải soạn bài. Bởi vì Đức Cha đã soạn cho rồi. Nói thế không có nghĩa là tôi ỷ vào bài của Đức Cha mà không có chịu chuẩn bị trước. Khi sử dụng cái lược đồ bài của Đức Cha thì tôi cũng phải suy nghĩ và diễn tả cách của mình. Làm thế nào để quý ông bà anh chị em hiểu được những gì Đức Cha muốn nói. Thế tôi xin khởi đầu từ một cái câu chuyện. Tôi nhiều chuyện lắm. Tới một ngày nọ khi tôi còn là cha xứ, đi ra ngoài sân nhà thờ thì thấy có một bà mẹ trẻ ẵm con rồi cho con ăn và chơi ở sân nhà thờ. Thế thì có một lần bỗng dưng cô hỏi tôi rằng là: thưa cha, con trở lại đạo cách đây 5 năm. Con sống ở trong một gia đình mà mẹ con rất là đạo đức và rất là sốt sắng và sùng đạo. Và chồng con cũng thế. Và chồng con và mẹ con thì có thể là hợp với nhau ở trong cái việc mà nghĩa là sùng đạo đó. Con rất thích điều đó. Con cũng cố gắng. Nhưng mà con không hiểu được. Học giáo lý thì học rồi, học đạo đã 5 năm rồi, cũng đi nghe các cha giảng ở trong thánh lễ nhà thờ. Nhưng mà con vẫn không cảm nhận được cái điều mà mẹ chồng và chồng con cảm nhận. Đó là sự hiện diện của Chúa. Làm thế nào mà con có thể cảm nghiệm được cái sự hiện diện của Chúa ở trong cuộc đời một cách sống động như là mẹ chồng và chồng con? Thế bất ngờ tôi gặp một cái câu hỏi xem ra khó để có thể giải thích cho chị ấy hiểu, một người dự tòng cái 5 năm mà tân tộc. Thế lúc ấy thì Chúa cũng soi sáng cho tôi nghĩ ngay đến cái chuyện là tôi hỏi chị là: thế thì khi mà chị làm một cái điều gì sai đó thì chị cảm thấy thế nào? Thì chị cảm thấy buồn. Và nếu như lúc ấy mà không có ai thấy thì chị có cảm thấy buồn không? Bà: con cảm thấy buồn. Rồi chị còn cảm thấy cái điều gì nữa? Thưa, con cảm thấy ray rứt, bởi vì mình đã làm cái điều sai trái đó. Cho dù là người ta không thấy, con vẫn cảm thấy có một cái gì đó rất áy náy lương tâm. Rồi tôi lại hỏi chị là: vậy thì khi mà chị làm một cái việc gì đó tốt đẹp, cho dù là không có ai thấy, thậm chí là không cần người ta thấy, chị có cảm thấy vui không? Chị bảo: thưa cha, vui. Như vậy thì chị ta có một kinh nghiệm là khi mình làm một điều sai trái, mình cảm thấy buồn, thấy ray rứt, thấy áy náy lương tâm. Và khi chị làm được một điều tốt đẹp, cho dù không ai khen, chị vẫn cảm thấy vui và hạnh phúc với chính mình. Có đúng không ạ? Thế thì tôi nói với chị rằng là đối với người Công giáo thì đấy là tiếng nói của lương tâm. Đó là tiếng nói của Chúa nói với mình qua tiếng lương tâm. Vậy thì Chúa rất gần. Chúa vẫn ở trong ta, Chúa vẫn nói trong ta, và Chúa vẫn chỉ cho ta cách sống thế nào cho nên người hoàn hảo. Thì chị bảo: nếu như thế thì con có kinh nghiệm. Nếu như thế thì con có kinh nghiệm. Vậy thì Chúa đâu có xa. Thế chị bảo: vậy thì con hiểu rồi. Vậy thì con hiểu rồi, Chúa rất gần. Đấy, điều tôi nói không phải là cái chuyện hiện diện của Chúa, mà điều tôi muốn nói rằng là cái tâm tình của chị khi làm một cái điều tốt và một điều xấu, không phải chỉ là người Công giáo mới cảm thấy điều đó. Mọi người khi mình dối ai một cái gì đó,
thì có khi mình không dám nhìn vào mắt người ta để mà nói, có phải không ạ? Mà nói xong rồi thì vội vàng đi ngay. Đi rồi vẫn cảm thấy hồi hộp, vẫn cảm thấy sợ, có đúng không? Sợ người ta khám phá ra. Chúng ta thấy không ạ? Vậy thì nói dối đi với sợ, có đúng không? Ai cũng cảm thấy cái điều đó hết. Vậy thì có khi chúng ta ngay từ chưa phải là người Kitô hữu, chỉ là một con người thôi, ngay khi chúng ta còn bé, khi chúng ta ăn vụng, khi chúng ta đi ăn vụng, khi chúng ta lấy trộm một cái gì đó, thì bao giờ mắt chúng ta không phải nhìn trước nhìn sau. Và cái chuyện mà nhìn trước nhìn sau đó, can me đó, cho thấy cái việc chúng ta làm á, nó không đúng. Với lại cái lương tri, cái lương tâm của mình mách bảo về điều đó. Không phải là người Công giáo chúng ta mới làm được điều đó, mà một người bình thường cũng đều cảm thấy điều thúc đẩy đó từ ở trong lương tâm của mình, nói với mình rằng cần phải làm điều lành và lánh điều dữ ở trong cuộc đời của mình. Và không ai chọn cái xấu. Có khi người ta chọn cái xấu là bởi vì người ta không còn chọn lựa nào khác. Có khi người ta chọn cái xấu bởi vì nó ít xấu hơn một cái xấu mà hiện nay họ đang phải làm. Đấy. Chứ chúng ta đốt đèn và đi tìm mà soi rọi coi, tìm một người nào đó chọn một cái xấu vì cái xấu, làm điều ác vì cái ác. Chắc ngoại trừ Sa-tăng ra thì chắc không có ai làm điều ác vì cái ác và chọn cái xấu vì mê cái xấu, không ạ? Đấy, cho nên tôi nghĩ rằng là chính chúng ta đều có cảm thấy bị thúc bách, chúng ta bị đòi hỏi, đòi buộc phải làm như thế mà không làm khác đi. Bởi vì nếu không thì cái kết quả đằng sau đó là nỗi sợ hãi, sự áy náy, sự cắn rứt nó sẽ đến, thay cho sự bình an, niềm vui, hạnh phúc ở trong cuộc đời của mình. Đấy, như vậy thì rõ ràng chúng ta tự hỏi coi, cái nó đến từ đâu? Cái mà mọi người đều cảm thấy một cách rất là tự nhiên như vậy, nó đến từ đâu? Do cái gì mà chúng ta lại có thể thúc đẩy được làm lành và lánh dữ? Đó không phải chắc chắn, nó là một cái điều gì nó rất là tự nhiên. Tự nhiên có nghĩa là chúng ta không cần phải suy nghĩ nhiều, chúng ta cảm thấy được một cái xu hướng tự nhiên ở trong người mách bảo cho chúng ta và chỉ cho chúng ta làm điều lành, lánh điều dữ. Điều tôi hỏi rằng là cái xu hướng ấy, cái xu hướng tự nhiên đó, nó ở đâu mà có? Các anh chị thử nghĩ xem, nó ở đâu mà có? Nó có ở nơi con vật không? Không có. Mà nó có ở nơi con người. Con người biết suy nghĩ lại cái hành động mình làm. Mình làm một việc gì, sau đó mình suy nghĩ lại về hành động của mình, và đồng thời mình sẽ tự đứng trước án xử cho chính mình. Chỉ con người mới có thôi. Như vậy thì cái đó là do ở đâu nếu không phát xuất từ chính Thiên Chúa? Thiên Chúa dựng nên con người giống hình ảnh của Chúa, và Chúa đã đặt để ở trong lòng của chúng ta khát vọng chân thiện mỹ, mà chúng ta gọi tắt là điều lành đó. Như vậy thì khi mà dựng nên con người, khi dựng nên con người thì Thiên Chúa có một ý định. Sách Sáng Thế nói với chúng ta qua hình ảnh rằng là khi mà Chúa dựng nên ông Adam, sau đó Chúa đưa ông Adam vào trong một thửa vườn có tên là Eden. Thửa vườn ấy là một vườn đầy cây ăn trái với những dòng nước chảy tràn qua đó. Đó. Đối với chúng ta thì có một lần tôi đã chia sẻ với quý bà và anh chị em
một cái vườn đầy cây ăn trái với dòng suối chảy tràn, cái nước chảy tràn như vậy, đối với chúng ta chẳng có gì hấp dẫn, có đúng không? Ăn trái cây mà uống nước suối thì đâu có gì ngang với lại còn hơn đi kinh tế mới, chứ đúng không? Chẳng có gì hấp dẫn. Nhưng mà đối với người Do Thái là cái người du mục đi trong cách bỏng nắng thiêu. Thánh Lễ TV trân trọng cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và đăng ký kênh. Kính chúc quý vị luôn được mạnh khỏe, bình an trong Chúa và Mẹ. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong các video tiếp theo.